Xin chào quý anh chị cô bác ha. Thì hôm nay tiếp tục sửa bo mạch máy may một cái bộ motor tiết kiệm điện, nó ghi cái hãng là Cherry nè quý anh chị. Thì cái bộ motor tiết kiệm điện này á, là nó để dùng thay thế cho những cái motor cơ ngày xưa quý anh chị. Đó, đạp cho nó nhẹ. Và cái tình trạng lỗi bây giờ là nó vẫn chạy, nhưng mà chạy một lúc là nó dừng, chúng ta phải lấy tay chúng ta quay như vậy rồi nó mới chạy tiếp. Nó chạy được khúc nữa rồi nó tự động nó dừng lại. Thì em thấy chỗ này nó lạ này, nó bị cắt bỏ một cái dắt cắm mà nó đưa thẳng cái dây vào trong hộp luôn. Thì em nghĩ là chắc là nó bị lỗi như vậy và người ta hàn thẳng cái dây vào trong bo luôn quý anh chị. Để em cắm điện và em test thử và quay cho quý anh chị xem là cái lỗi nó như thế nào luôn ha. Đây rồi, em cắm điện rồi ha quý anh chị. Bật nguồn lên nè. Đó, có nguồn rồi. Giờ em đạp thử nè quý anh chị, theo dõi cái motor này ha. Đấy, không hề quay một chút nào ha. Đấy, em đạp nè, đấy, hết ga luôn nhưng mà nó không quay. Giờ em lấy tay em quay cho nó qua cái điểm đó này, thì đạp lại là nó chạy liền luôn rồi nó tự dừng luôn. Em không hề nhả cái bàn đạp ra đâu ha, em vẫn đạp giữ như vậy mà nó dừng, tự động nó dừng ấy. Giờ phải nhích lại cái thì nó sẽ chạy ha. Rồi xong, không có báo lỗi gì hết nha quý anh chị. Đấy, không nhúc nhích gì luôn. Bây giờ nhích nó chạy kiểu như vậy đó. Nói chung tình trạng lỗi là như vậy, nó chạy cà giật chứ nó chạy cũng không em luôn quý anh chị. Và đặc biệt là nó cũng không hề báo lỗi gì hết trên màn hình hết. Thì em thấy cái hộp này nó lô sao quý anh chị, nó cùi sao á. Để mở ra xem thử ha. Cái bệnh này thì có thể là do IC hàn trên motor quý anh chị, cũng có thể là do cái dàn công suất nó bị lỗi quý anh chị. Thì cái dàn công suất bị lỗi thì nó cũng chạy cà giật nó o chứ nó không có đứng luôn quý anh chị. Rồi cái dây này nó được hàn chết vào luôn quý anh chị. Thì chắc người ta sợ cái dắt cắm nó không tiếp xúc, người ta lấy người ta hàn vào luôn cho nó chắc. Thì hàn thẳng vào như vậy luôn thì tín hiệu gửi về nó sẽ được chuẩn hơn nha. Rồi như vậy thì vấn đề dắt tiếp xúc thì bỏ qua rồi. Để em phân tích cái mạch này một xíu quý anh chị. Sau khi kiểm tra thì em thấy cái dàn MOSFET công suất nó không bị lỗi con nào hết đúng không quý anh chị. Thì bây giờ em sẽ cấp điện vào, em đo cho quý anh chị xem những cái khối nguồn của nó ha. Thì cái này từ biến áp xung nó cho ra hai cái đường nguồn riêng biệt luôn ha quý anh chị. Thì cái đường đầu tiên đó là nó cho ra 15V cấp cho con IC driver điều khiển khối dàn công suất ha. Và từ 15V đó nó sẽ qua một con IC ổn áp 7805 để cấp cho vi xử lý và màn hình nữa quý anh chị. Còn một đường nữa là nó sẽ cấp cho những con IC hàn trên motor và cái bàn đạp thôi quý anh chị. Đấy, hai đường nó hoàn toàn cách ly với nhau. Rồi giờ bật qua thang đo DC này quý anh chị. Ở bên cái khối nguồn mà cấp cho những con IC hàn trên motor và bàn đạp thì nó cũng có một con IC ổn áp 7805 hả quý anh chị. Đây chỗ này nè. Bây giờ xem thử là nó có cấp được 5V lên những con IC hàn trên motor không đã không quý anh chị. Đây, đấy, khi mà chúng ta dò được hai cái chân ngồi vìa này là hai chân cấp nguồn lên những con IC hàn rồi á, thì chúng ta xác định 3 dây còn lại là 3 dây tín hiệu trả về. Bây giờ chúng ta cần phải đo những cái tín hiệu trả về nó có tốt hay không, có hoạt động tốt hay không. Thì đây là cái cách mà chúng ta kiểm tra được những con IC hàn mà không cần phải tháo motor ra ha. Đây chúng ta dò xem ba cái đường dây đó nó đi về chỗ nào thì chúng ta đo ngay chỗ đó. Đây cái đường đầu tiên thì nó đang báo về là 5V này. Chúng ta sẽ quay thử motor xem là cái tín hiệu nó có thay đổi hay không. Đấy, nó có kéo xuống 0V, như vậy là cái con IC hàn này còn tốt. Thì chúng ta quay nó lên 5V rồi nó kéo xuống 0V, rồi nó lên 5V rồi nó kéo xuống 0V. Như vậy thì khi mà motor nó quay nhanh á, nó sẽ tạo ra một cái xung đó quý anh chị. Đấy, như vậy là con IC hàn này cái đường này còn tốt. Bây giờ để em lấy cái đồng hồ kim đó quý anh chị, em đo cho quý anh chị xem cho nó dễ hình dung ha. Đồng hồ kim thì quý anh chị cũng bật qua cái thang mà DC 10V đấy. Đấy, và quay đen chúng ta cũng để vào mát bên này. Rồi chúng ta cũng chọt vào cái đường mà tín hiệu về á. Đấy, nó đang báo về 5V này quý anh chị. Rồi để em cắm lại. Cầm một tay nữa hay khó. Đây rồi, nó báo về 5V này. Và bây giờ chúng ta sẽ quay thử motor xem là tín hiệu nó có thay đổi hay không, nó có tạo ra cái xung hay không. Đấy, chúng ta nhích nhẹ thôi. Đấy, nó kéo xuống 0V, như vậy là ok, cái đường này còn tốt. Đấy, như vậy khi mà nó quay nhanh là nó sẽ tạo ra cái xung cực kỳ nhanh không quý anh chị. Đấy, như vậy là đường này ok ha. Và tiếp theo em sẽ đo cái đường tiếp theo xem là nó có tốt hay không. Rồi, có 5V và quay thử nè. Rồi cái đường này cũng tốt không quý anh chị. Đấy, quý anh chị thấy không, thấy nó dao động không, nhìn kim đó quý anh chị. Rồi tiếp theo thì phải đo đường cuối cùng, đường còn lại xem là nó có tốt hay không. 5V trả về và bây giờ quay nè. Rồi như vậy là ba đường không bị gì đó quý anh chị, ba đường đều tốt hết. Như vậy là chứng tỏ những con IC hàn và cái đường dây đi báo về tốt, không vấn đề gì hết.
Như vậy là cái lỗi nó sẽ nằm ở trên bo rồi quý anh chị, nó nằm ở chỗ nào rồi đó quý anh chị. Rồi thì bây giờ chúng ta đã kiểm tra được cái tín hiệu Isehan gửi về đã đến được tới chỗ này rồi. Thì tín hiệu sẽ đi vào ba con ô tô quang này để gửi tín hiệu từ Isehan về vi xử lý ha quý anh chị. Đây, nó kết nối từ trên đường dây này xuống chỗ này, đi qua ba con trở này và cấp vào chân số 2 của con ô tô quang. Thì nó phải dùng con ô tô quang này nó để nó cách ly hai cái nguồn hoàn toàn ra quý anh chị. Còn cái đường 5V nó sẽ cấp vào ba chân số 1 của ba con ô tô quang này. Giờ chúng ta sẽ kiểm tra ba con ô tô quang này xem là nó có bị đứt hay không, tín hiệu có dẫn vào con vi xử lý này được hay không hả quý anh chị. Thì chúng ta cũng kiểm tra như cái đầu bên kia của con ô tô quang quý anh chị. Chúng ta đo cái chân 3 và chân 4, chúng ta để thang X10, chúng ta để thang 10V DC á, và chúng ta đo chân 3 và chân 4 ha. Và chúng ta cũng quay thử cái motor xem là tín hiệu nó có gửi về bên này hay không, nó có xung gửi về bên này hay không. Nếu mà có là nó còn tốt hả quý anh chị. Đây em đo thử nè, con thứ nhất. Rồi cái con này như vậy là còn tốt hả quý anh chị, và nó có thể gửi tín hiệu xuyên qua cái con ô tô quang được, cho nên bên này nó mới nhận được tín hiệu như vậy. Rồi tiếp theo con thứ hai quý anh chị. Rồi chúng ta đo tại chân 3 và chân 4 của ô tô quang luôn. Rồi con này cũng còn tốt nè. Tiếp theo đo con cuối cùng ha. Đây. Rồi có khả năng là con này bị hỏng rồi ha quý anh chị. Đấy, nó không nhận xung được từ Isehan trên motor gửi qua ha quý anh chị. Đây, khả năng là con ô tô quang này bị hư rồi. Và chúng ta muốn chắc ăn á, thì chúng ta kiểm tra lại chân 1 và chân 2 của con ô tô quang này xem là nó có tín hiệu điện áp hay không. Rồi chúng ta mới bắt đầu thay con ô tô quang này ha. Rồi đo tại chân 1 và chân 2 này. Rồi nó không có điện áp luôn hả quý anh chị. Như vậy là cái đường một là nó bị mất nguồn cấp vào chân số 1 của con ô tô quang, hai là nó bị đứt từ ở chỗ này lên cái dây, lên chỗ hồi nãy mình đo á, cái con trở hồi nãy mình đo. Chúng ta sẽ đo tại chân số 1 của con ô tô quang này xem là nó có 5V hay không. Nếu mà có thì chắc chắn là nó sẽ bị đứt cái đường chân số 2 rồi. Thì cái chân số 1 nó sẽ ký hiệu, nó sẽ có dấu chấm ở trên con IC nha quý anh chị. Đấy, có 5V rồi này. Như vậy là nó đã có nguồn cấp cho con ô tô quang này rồi. Bây giờ thì mình dò cái mạch xem là cái chân số 2 nó dẫn vào cái chỗ nào, nó dẫn vào con trở nào ha quý anh chị. Xem là nó đứt chỗ nào ha. Đây, này. Rồi đây ha quý anh chị, nó dẫn vào chỗ này là cái con trở ở ngoài cùng này ha. Thì bây giờ mình sẽ đo con trở này xem là nó có đứt hay không. Rồi bật qua thang đo ôm này quý anh chị. Rồi chúng ta có thấy con trở này nó có số 102 là sẽ là 1 kg nha quý anh chị. Không thấy lên đâu quý anh chị, để đo cho kỹ, sợ nó không tiếp xúc. Khả năng là con trở này nó bị đứt rồi ha. Để đo con bên cạnh thử nó đúng 1 kg không. Rồi đây, lên 1 kg thôi quý anh chị. Thì em đo thử con bên này thử. Rồi cũng 1 kg luôn. Rồi thì đây là nguyên nhân chính ha quý anh chị. Thì cái con trở này nó bị đứt cho nên là nó không thể dẫn tín hiệu từ Isehan báo về cái con ô tô quang này được ha. Thì con trở này nó bị lỗi rồi, nó bị khùng rồi. Lúc thì nó có, lúc thì nó không có rồi. Thì bây giờ thay con trở này thôi. 102 là 1 kg quý anh chị, thay vào thôi. Rồi thay xong con trở rồi nha quý anh chị, con trở ngồi bìa ha. Rồi con ngồi bìa cùng này ha quý anh chị xem có rõ không ạ? Đây. Rồi ok. Bây giờ thì cắm điện vào test lại thử thôi ha quý anh chị. Rồi cắm điện có nguồn rồi nha quý anh chị. Bây giờ đã thử nè. Đấy, ok nha, chạy rất là êm rồi nha. Chạy không còn bị giật như lúc đầu nữa. Đấy. Như vậy là chúng ta đã tìm ra chính xác cái bệnh nó bị ở chỗ nào rồi. Ok. Rất là mượt mà quý anh chị. Lên ra hết cỡ. Ok ha. Thì rồi thì em đã hoàn thành xong cái sửa chữa cái bộ này rồi ha. Xin chúc quý anh chị một ngày thật vui vẻ ha. Thì bây giờ em sẽ lắp hoàn chỉnh vào và test lại một lần nữa rồi trả cho khách thôi ha. Just to get to wherever after.
Ok, quý anh chị xem tới đây thì cho anh xin một like ha.